Đố vui cho bé. Bé có biết ai là người mặc áo trắng, đội mũ cao và thường làm việc trong nhà bếp lớn để tạo ra những món ăn ngon không? Đáp án chính xác là đầu bếp. Các bé đã đoán đúng chưa nào? Đầu bếp là người chuyên nấu ăn và tạo ra những món ăn ngon. Họ thường mặc đồng phục trắng, đội mũ cao để giữ vệ sinh và chuyên nghiệp khi làm việc. Đầu bếp có thể tạo ra nhiều món ăn đa dạng từ các nguyên liệu tươi ngon. Họ cần có sự sáng tạo và khéo léo để làm hài lòng thực khách với những món ăn đẹp mắt và thơm ngon. Đăng ký kênh để đón chờ những câu đố tiếp theo nhé!